Chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Book for Successful Life. Hôm nay, Book for Successful Life sẽ giới thiệu với các bạn cuốn sách Học cho ai? Học để làm gì? Của tác giả Tiểu Vệ. Sau đây xin mời các bạn cùng lắng nghe. Lời nói đầu. Gửi các em học sinh trung học. Trong một chương trình đàm thoại ở đài truyền hình, có 4 vị khách mời. Họ đều là những người đàn ông trung niên phong độ, thành đạt và đến từ mọi ngành nghề trong thành phố. Họ có nhà, có xe, sự nghiệp thành đạt, là hình mẫu vươn tới của hàng triệu người. Nhưng họ đều có một điểm chung, đó là tất cả đều sinh ra và lớn lên ở nơi nghèo khó, vùng kinh tế kém phát triển. Từ nhỏ, gia cảnh của họ đều cơ hàn, cơm không đủ no, áo không đủ ấm. Tất cả đều nhờ công cha mẹ thắt lưng buộc bụng cho đi học, mới thay đổi số phận và gây dựng được sự nghiệp như ngày hôm nay. Cuộc trò chuyện xoay quanh chủ đề học tập và số phận. Câu chuyện của 4 vị khách mời tuy mỗi người một khác nhưng cũng không có gì mới lạ. Chương trình cứ thế diễn ra trong không khí chậm rãi, bình lặng cho đến gần đoạn kết. Như thường lệ, đến màn trả lời câu hỏi của khán giả. Người đầu tiên được mời nêu câu hỏi là một phóng viên. Nếu không được bố mẹ tạo điều kiện cho đi học, thì anh nghĩ bây giờ mình sẽ như thế nào? Khách mời đầu tiên đáp, nếu không được bố mẹ cho đi học, chắc chắn giờ này tôi không ngồi ở đây. Mới đây không lâu, tôi có về thăm quê, thấy những người bạn cùng lứa với mình không được đi học, hầu hết đều ở lại quê ôm mấy mẫu ruộng. Quê tôi, vùng núi thiếu nước, hàng ngày đều phải đi thổ nước về nấu cơm, dẫn nước tưới ruộng. Cuộc sống của họ tất cả chỉ có thể. Vị khách mời thứ hai nói, nếu không được bố mẹ cho đi học, có lẽ các bạn sẽ bắt gặp tôi ở một công trình xây dựng nào đó trong thành phố. Lúc đang học cấp 3, có rất nhiều học sinh, gia đình không đủ tiền đóng học phí nên vác ba lô đi làm thuê. Nói thật là lúc ấy, tôi cũng đã âm thầm chuẩn bị hành lý. May nhờ có mẹ tôi chạy vậy khắp nơi vay mượn tiền, nếu không tôi cũng đâu có ngày hôm nay. Vị khách mời thứ ba nói, làng tôi ngày ấy nổi tiếng khắp xã về nuôi gà. Rất nhiều bạn nam không có cơ hội được đi học, đều ở nhà nuôi gà. Giả dụ ngày ấy, bố mẹ không cho tôi đi học, thì không chừng món gà rán, gà hầm trên bàn ăn của các bạn, do chính tôi nuôi cũng nên. Tiếng cười ồ lên phía dưới khán giả. Không khí nhẹ nhõm, vui vẻ. Tất cả đều diễn ra theo chiều hướng mà chương trình sắp đặt. Cuối cùng, ánh mắt của mọi người đều tập trung vào vị khách mời thứ tư. Mọi người đều nghĩ rằng, trong không khí như lúc này, ông cũng sẽ trả lời theo chiều hướng như vậy. Không ngờ, sau một hồi trầm lặng, ông bỗng cất tiếng với vẻ nặng nề, dường như đang quay trở lại hồi ức đau buồn nào đó. Ông kể, hồi học cấp 3, quê tôi đang mùa hạn hán, gần như mất mùa toàn bộ. Đối với những người nông dân sống nhờ đồng ruộng mới có miếng ăn thì đúng là một tai họa lớn. Lúc ấy có 3 người đang đi học trên huyện. 2 người kia vì không có tiền đóng học đã bỏ giữa chừng. Tôi cũng muốn bỏ học nhưng bố tôi nhất quyết không cho. Thậm chí vì chuyện này mà ông đã tát tôi một cái. Tôi cũng không biết bố mẹ đã chạy vậy ở đâu ra tiền, cho tôi học hết cấp 3 rồi lại đến đại học. Năm chuẩn bị tốt nghiệp, tưởng sắp có thể kiếm tiền giúp đỡ gia đình thì không ngờ bố mẹ tôi lần lượt lâm bệnh. Bệnh của họ nếu trong điều kiện như bây giờ thực ra đều có thể chữa khỏi. Nhưng thời điểm đó, trong nhà không còn thứ gì đáng giá. Những gì có thể bán được đều đã đem bán hết, còn gánh thêm nợ nần chồng chất. Để khỏi tốn tiền, bố mẹ tôi không chịu nằm viện, ngay cả thuốc cũng không dám uống. Chính vì thế, chưa đến 1 năm sau, ông bà lần lượt qua đời. Giờ đây, cứ đến buổi đêm tĩnh lặng, tôi lại nghĩ, giá như ngày ấy bố mẹ không cho tôi đi học, tôi đã không phải xa bố mẹ. Có thể ở bên họ, đỡ đần gánh nặng trong cuộc sống, kiếm tiền nuôi gia đình, báo hiếu cha mẹ. Bố mẹ cũng không đến nỗi ra đi sớm như vậy. Con muốn phụng dưỡng mà bố mẹ đâu còn. Cứ nghĩ đến câu nói này tôi lại thấy mình thật bất hiếu. Phòng quay lặng đi trong chốc lát. Ngay cả người dẫn chương trình vốn khéo ăn nói dường như cũng quên mất nhiệm vụ của mình. Giây lát sau, không biết ai đó khơi mào. Tiếng vỗ phay vang lên không ngớt. Không ít khán giả lặng lẽ lau nước mắt. Đây là một bài viết đăng trên tạp chí Độc Giả tháng 10 năm 2007 của tác giả Tiêu Tuấn Phố.
Đọc bài viết này, cảm xúc lớn nhất của tôi là tương lai của con cái luôn là nỗi lo canh cánh trong lòng cha mẹ. Cảm động thay tấm lòng của cha mẹ. Họ luôn hy vọng con cái mình được học hành đến nơi đến chốn, được thành công. Bố mẹ dù có vất vả hơn nữa, thậm chí đánh đổi cả sức khỏe của mình cũng không bao giờ hối tiếc. Khi đọc bài viết này, chúng ta đều bất giác nghĩ ngay đến bản thân mình. Nếu ngày xưa không có bố mẹ, thầy cô khuyên bảo chúng ta phải chăm chỉ học hành thì liệu chúng ta có được thành quả như ngày hôm nay? Điều kiện học tập của các bạn thanh thiếu niên ngày nay có lẽ không gian khổ như các thế hệ trước, nhưng kỳ vọng của bố mẹ dành cho họ thì không bao giờ thay đổi. Tuy nhiên, rất nhiều học sinh hiện nay không hề hiểu được vì sao mình đi học, không rõ mình đi học vì ai, càng không hiểu được giá trị của việc học. Từ đó các bạn không nhận thức được bản thân, không biết sau này mình muốn trở thành con người như thế nào, cũng sẽ không trân trọng những năm tháng rực rỡ của tuổi trẻ và cơ hội học tập quý báu mà các bạn hiện đang có. Điều này thật đáng lo ngại. Nhà triết học Francis Bacon từng nói, tri thức là sức mạnh. Ngày nay, chúng ta nói, tri thức thay đổi số phận. Chúng tôi xuất bản cuốn sách này cũng với mong muốn nhắn nhủ các bạn thanh thiếu niên ngay từ nhỏ cần phải hiểu được rằng chúng ta đi học không phải cho bố mẹ hay thầy cô, mà là cho tương lai và tiền đồ của chính mình. Chúng ta không thể lựa chọn được xuất thân của mình, nhưng bằng sự cần cù chăm chỉ, cùng với nghị lực kiên định và tinh thần không khuất phục trước khó khăn, chúng ta có thể lựa chọn việc không ngừng học tập, dùng tri thức và năng lực để thay đổi cuộc đời. Cuộc sống phía trước đầy thử thách và cơ hội. Một người nếu có tài năng và sở trường mà xã hội cần đến thì dù anh ta ở bất kỳ hoàn cảnh nào, ở bất cứ xó xỉnh nào trong xã hội, sớm muộn sẽ có một ngày được thi thố tài năng, giúp ích cho đời. Các em học sinh thân mến, thái độ của các em với việc học ngày hôm nay sẽ quyết định thành công của các em trong tương lai. Ngày hôm nay chúng ta học tập chính là để xây dựng nền tảng vững chắc cho cuộc sống trong tương lai. Không có hôm nay, sao có được sự nghiệp thành công cho ngày mai? Không có mồ hôi cày cuốc hôm nay, sao có được vụ mùa bội thu cho ngày mai? Không có tu dưỡng đạo đức hôm nay, sao có được danh dự cao quý cho ngày mai? Không có sự kiên trì theo đuổi hôm nay, sao có được hoa tươi và những tràng pháo tay tán thưởng của ngày mai? Mong rằng cuốn sách này giúp các em hiểu được ý nghĩa của việc học, khơi dậy tiềm năng học tập của bản thân, trở thành những học trò thích học và học giỏi, đặt nền tảng vững chắc cho con đường đi tới tương lai. Chương 1. Bạn đang học cho ai? 1. Bạn đang học cho bố mẹ. Bạn đang học cho ai? Đây quả là câu hỏi đáng suy ngẫm đối với mỗi thanh thiếu niên chúng ta. Mỗi người với mục đích học tập khác nhau sẽ có những chọn lựa hoàn toàn khác nhau. Nếu một người khi còn trẻ không hiểu được mục đích của việc học, không biết phương hướng học tập thì người đó khó mà xác định được cuộc sống của mình trong tương lai. Tôi từng đọc được một bài viết thế này trên báo. Một giáo viên ngữ văn trong giờ học đã đưa ra một câu hỏi cho các em học sinh, vì sao em đến trường đi học? Những câu trả lời cho câu hỏi vốn dĩ rất đơn giản này khiến cô giáo vô cùng ngạc nhiên. Em đi học cho bố mẹ. Em đi học vì bà của em. Những câu trả lời kiểu này chiếm tỷ lệ rất cao. Cô giáo nói với phóng viên. Kết quả này khiến cô vô cùng ngạc nhiên và cũng rất buồn lòng. Hiện tượng đi học cho bố mẹ phản ánh nhiều vấn đề khiến chúng ta phải suy ngẫm. Rốt cuộc thì vấn đề nằm ở phía các em hay nằm ở chính việc giáo dục trong mỗi gia đình? Người xưa đi học không phải vì người khác mà xuất phát từ hứng thú của bản thân, cố gắng làm tốt vai trò của một người truyền tải văn minh. Còn ngày nay, có rất nhiều em nhỏ đi học vì thể diện của bố mẹ, vì áp lực của xã hội, chứ không phải vì chính mình, vì tiền đô trong tương lai nên cần phải đi học, chứ không phải vì bản thân có hứng thú với một bộ môn nào đó, muốn đi sâu tìm hiểu nghiên cứu mà theo đuổi, càng không phải học tập vì một đất nước lớn mạnh. Tất nhiên, nhiều bạn trẻ có hoài bão, lý tưởng, học tập vì đam mê, nhưng những người như vậy giờ đây trở nên rất hiếm hoi. Do sự cạnh tranh của thị trường ngày càng khốc liệt, việc sinh tồn của con người cũng gặp nhiều thách thức lớn hơn. Chính vì vậy, các bậc làm cha làm mẹ, khi đối diện với một xã hội cạnh tranh đành phải xuất phát từ thực tế ở mọi lúc mọi nơi, mong muốn con cái mình sau này có nghề nghiệp đàng hoàng, có tiền đồ tiến thân, kiếm được nhiều tiền. Vậy nên kinh doanh, y dược, luật là những chuyên ngành rất được ưa chuộng. Khoa học cơ bản như toán, lý, hóa, tốt nhất không nên chọn. Còn những ngành thuần túy lý thuyết như văn học kinh điển thì càng không ai ngó ngàng tới.
Chính vì thế, hầu hết trẻ em ngay từ nhỏ không có cơ hội tự mình lựa chọn. Tất cả đều nghe theo sự sắp đặt của mẹ. Từ mẫu giáo, tiểu học, trung học cho đến đại học, từ đầu đến cuối đều do bố mẹ hoạch định, nhân làm con chỉ biết thực hiện nguyện vọng to lớn của bố mẹ, cắm đầu vào học cho bố mẹ. Còn có những bậc phụ huynh, thấy nghề nghiệp của mình tương đối ổn định, vậy là yêu cầu con cái sau này cũng phải làm công việc đó. Ví dụ, làm bác sĩ thì muốn con theo học ngành y, làm giáo viên thì muốn con theo học sư phạm. Suy nghĩ kiểu này của bố mẹ thật vô cùng bất hợp lý. Mỗi con người đều có khả năng bẩm sinh và sở thích, đam mê khác nhau. Vì sao ngay từ nhỏ đã nhận định con mình sẽ phải đi theo con đường nào? Vì vậy, các em học sinh hôm nay nên hiểu rõ rằng mình học không phải để cho bố mẹ. Không nên răm rắp đi theo con đường bố mẹ đã hoạch định sẵn, mù quáng đi theo lĩnh vực mà bản thân không hề hứng thú. Các em cần phải biết rốt cuộc mình mong muốn trở thành con người như thế nào trong tương lai. Mình phải học tập, đi sâu theo hướng nào. Cha mẹ phải bỏ ra bao công sức, tiền bạc để chúng ta được đi học. Mỗi bậc cha mẹ đều mong con cái mình sẽ thành tài. Nhưng nếu chúng ta muốn đạt được những thành công trong cuộc đời, thì cần phải đi theo tiếng gọi của tâm hồn. Nếu chúng ta chỉ học tập một cách bị động theo sự sắp đặt và mong muốn của bố mẹ thì không thể khơi dậy hết niềm đam mê, cũng sẽ khó mà đạt được những thành công lâu dài. Bởi người quyết định vận mệnh của chúng ta trong tương lai không phải là bố mẹ mà chính là chúng ta. Chúng ta cần phải nhận thức được rằng, chúng ta không học cho bố mẹ. Mục đích của học tập là làm nên cuộc đời của chính mình. Chỉ có như vậy chúng ta mới thực sự xứng đáng với công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ, mới là sự báo đáp tuyệt vời nhất cho bố mẹ. 2. Bạn đang học cho thầy cô. Các bậc cha mẹ nuôi dạy một đứa con thành tài đã vô cùng vất vả. Huống hồ một mình thầy cô dạy cả mấy chục em học sinh thành tài lại càng khó khăn biết bao. Mỗi thầy cô đều vì sự trưởng thành của các em học sinh đã bỏ ra biết bao nhiêu tâm huyết. Chính vì thế, trong lòng một bộ phận các em học sinh thì học tập là vì thầy cô. Trong một cuộc điều tra về quan điểm học tập, kết quả cho thấy, số em học sinh có suy nghĩ như vậy không phải là ít. Nếu suy nghĩ đơn giản thì thầy cô vất vả, bỏ bao mồ hôi công sức dạy dỗ. Để báo đáp công ơn đó, chúng ta cần học tập thật tốt. Nhưng có bao giờ chúng ta tự hỏi, thầy cô mong mỏi điều gì? Mỗi bậc thầy cô đều hy vọng học trò của mình học tập tốt, sau này trở thành trụ cột của xã hội. Nhưng chắc chắn không có thầy cô nào dạy các em là học tập vì thầy cô. Bởi thầy cô luôn mong muốn các em hiểu được rằng học tập tốt là cho chính tiền đồ, tương lai của các em. Tất nhiên, sau khi các em đã thành tài, biết ơn thầy cô, đó lại là chuyện khác. Nhưng hiện nay có một hiện tượng đáng chú ý là một số trường học hoặc một bộ phận thầy cô giáo quá chú vào thành tích và tỷ lệ lên lớp của học sinh. Điều này khiến cho đại bộ phận các em học sinh học tập vì thi cử, nỗ lực để giành được điểm cao. Mục đích của việc học không chỉ để giành điểm cao, để bản thân, bố mẹ hay thầy cô vui lòng. Điểm số đơn giản chỉ là một cách đánh giá, kiểm nghiệm thành quả học tập của bản thân mà thôi. Nếu học chỉ đơn thuần vì điểm số thì thật đáng buồn, và thực sự cũng không cần thiết. Nếu làm vậy thì lúc cần, chúng ta mới tìm mọi cách để đạt mục đích, tạo thành thói quen xấu trong học tập, dẫn đến việc sau kỳ thi chẳng thu hoạch được tí kiến thức nào. Vì vậy, thật là ngốc nghếch khi khóc lóc chỉ vì thi thoảng bị một lần điểm kém. Cũng thật ngớ ngẩn khi khấp khởi mừng thầm chỉ vì được một lần điểm cao. Quan trọng là cần phải bình tâm, sáng suốt phân tích xem nguyên nhân bị điểm kém là vì sao. Kịp thời bù đắp những lỗ hổng kiến thức còn thiếu hụt, không ngừng nâng cao năng lực học tập từ những sai sót, thất bại. Trên thực tế, may mắn bỗng nhiên đạt điểm cao như thi vào cấp 3, thi đại học tuy có thể khiến một người có cơ hội vào học ở một ngôi trường nổi tiếng, nhưng không thể đảm bảo cuộc sống sau này của anh ta sẽ gặt hái được thành công và hạnh phúc. Thi cử chỉ là một hình thức để đo lường kiến thức nắm được, còn thành quả thực sự của học tập chắc chắn không thể kiểm nghiệm chỉ thông qua việc thi cử trong nhà trường. Một học sinh có thể thành tài hay không, có thể trở thành nhân tài như thế nào sau này, cũng không thể phán đoán chỉ thông qua điểm số được. Một học sinh biết học cho mình, ngoài việc nâng cao thành tích học tập còn phải tăng cường tố chất của bản thân. Như vậy mới thực sự có trách nhiệm với tương lai của chính mình, mới thể hiện được việc học cho chính mình. Học tập với tư tưởng như vậy không những nhận được sự biểu dương khen ngợi từ gia đình, thầy cô và nhà trường, mà điều quan trọng hơn
là còn xây dựng được nền tảng vững chắc cho thành công trong tương lai của chính mình. Học tập có thể đem lại nhiều cơ hội tốt trong cuộc đời. Trong giai đoạn đi học, điều quan trọng là lĩnh hội được những kiến thức cơ bản, phương pháp cơ bản và kỹ năng cơ bản, cùng với năng lực vận dụng các kiến thức khác nhau. Chính vì thế, các em học sinh trung học cần phải sớm nhận thức được ý nghĩa thực sự của việc học. 3. Bạn đang học vì Tổ quốc. Các bạn thanh thiếu niên hôm nay sẽ là chủ nhân của đất nước trong tương lai. Nếu không có kiến thức, không có bản lĩnh thì sao gánh vác được trách nhiệm to lớn đó. Vì thế, học cho Tổ quốc chính là sự kỳ vọng của đất nước, của dân tộc dành cho chúng ta. Học tập tốt các kiến thức văn hóa, khoa học, rèn luyện tốt các kỹ năng để sinh tồn, cống hiến thật nhiều cho đất nước là nhiệm vụ cơ bản của mỗi chúng ta. Tuy nhiên, nếu chỉ hô to khẩu hiệu học vì Tổ quốc mà không có hành động thực tế nào thì cũng chỉ là vô ích mà thôi. Đối với các bạn thanh thiếu niên, trước tiên phải nhận thức được bản thân mình thì mới có thể hiểu được niềm tự hào và trách nhiệm của nòi giống, mới có thể khơi dậy động lực tiềm tàng trong mỗi con người, mới thực sự trở thành trụ cột của đất nước. Vì vậy, học cho chính mình và học cho Tổ quốc thực sự không phải là hai quan niệm đối lập nhau. Chúng ta cần nhận thức được rằng, để thực hiện được nguyện vọng cống hiến cho đất nước, trước tiên cần học tập tốt, nắm bắt tốt kiến thức. Chỉ khi chúng ta xây dựng được lý tưởng của mình, có động lực phấn đấu cho lý tưởng ấy, chúng ta mới thực sự học tập tốt, trở thành nhân tài, mới cống hiến được cho Tổ quốc. Chỉ có học tập tốt rồi mới có cơ hội để phục vụ nhân dân, phục vụ đất nước. 4. Học vì tiền đồ của bản thân. Mỗi người chúng ta nên nghiêm túc tự hỏi, chúng ta đang học vì ai? Ở trên chúng ta đã phủ định suy nghĩ sai lệch rằng học tập chỉ vì bố mẹ hay thầy cô. Vậy thì chúng ta đang học cho ai? Để nhận thức được mục đích thực sự của việc học, quả không dễ dàng chút nào, nhất là với các em học sinh chưa thực sự trưởng thành. Nhưng chỉ cần tiếp xúc với những tấm gương và những câu chuyện của những người từ xưa tới nay thì chúng ta sẽ nhận ra được sức hấp dẫn thực sự của việc học. Từ đó yêu thích học tập, lấy việc học làm niềm vui, thông qua việc học để hiểu được giá trị cuộc sống và giá trị xã hội của bản thân. Bởi vì chỉ khi bạn có được loại vũ khí lợi hại là tri thức và kỹ năng thì mới có thể dũng cảm tiến về phía trước, trăm trận trăm thắng. Leonardo da Vinci đã khéo nhắc nhở những người trẻ tuổi rằng, nhân lúc tuổi trẻ, có sức khỏe hãy đi tìm tòi tri thức. Nó sẽ giúp anh bù đắp những thiếu hụt khi tuổi già. Trí tuệ có được do học tập sẽ là nguồn dinh dưỡng tinh thần cho lúc về già. Khi còn trẻ hãy nỗ lực. Như thế khi về già sẽ không đến nỗi trống rỗng trong xã hội hiện đại. Khoa học kỹ thuật phát triển như ngày nay. Một người nếu không nắm bắt được kiến thức văn hóa, khoa học, không có kỹ năng sở trường nào thì khó lòng tiến lên được. Sớm muộn rồi sẽ bị thời đại vùi lấp. Đừng nói gì đến cuộc sống vui vẻ, hạnh phúc. Chúng ta không thể trở thành những kẻ mù văn hóa trong xã hội hiện đại. Việc học hôm nay sẽ đem lại ánh sáng và nụ cười cho tương lai. Học tập để nắm bắt được kiến thức khoa học, mà kiến thức khoa học chính là cơ sở để chúng ta mưu sinh sau này. Không có một tuổi trẻ nỗ lực học tập thì sẽ không có một tương lai sáng sủa, hạnh phúc. Vì vậy, bất kể chúng ta sau này lựa chọn trở thành người như thế nào, chọn lựa con đường đi ra sao, có thể tự kinh doanh, hoặc làm công chức nhà nước, vào quân đội hay đi làm cho các công ty, đều cần phải nỗ lực học tập từ nhỏ, cố gắng trang bị cho mình những kiến thức văn hóa, khoa học. Về khía cạnh này, có thể nói chúng ta đang học Oedgoble cho chính mình. Không có văn hóa, khi còn niên thiếu, có lẽ ta chưa cảm nhận được nhiều. Nhưng đến thời thanh niên, trung niên thì sự đau khổ và hối hận khó có từ nào lột tả hết được. Khi còn nhỏ, ta thấy cuộc đời đi học sao mà dài đến thế. Khi đến tuổi thanh niên bước chân đi làm, ta mới nhận ra rằng, ngày ấy nỗ lực học tập quan trọng biết nhường nào. Khi đến tuổi trung niên bạn sẽ thường cảm thấy hối hận vì ngày xưa ham chơi không chịu học hành tử tế để bây giờ có bao nhiêu thiếu hụt về kiến thức. Đến khi về già, bạn sẽ đau buồn mà nhận ra rằng, cuộc đời thật ngắn ngủi. Vì thế trân trọng cơ hội được học tập khi còn niên thiếu là vô cùng quan trọng. Thời thiếu niên được ví như mùa xuân trong một năm. Thời gian đó tiết trời đẹp, trăm hoa đua nở, là lúc mà vạn vật như bừng tỉnh, sinh sôi. Nhưng chúng ta cũng không thể lưu luyến mãi tiết trời đẹp của mùa xuân, mà phải nghĩ tới việc thu hoạch khi mùa thu tới. Chúng ta hãy học tập tinh thần cần cù lao động canh tác của người nông dân. Hàng năm,
Người nông dân tính toán theo mùa vụ để gieo hạt, cấy trồng, chăm chút cây cho đến mùa thu hoạch trái ngọt. Chúng ta thử nghĩ xem, nếu không có kế hoạch gieo trồng vào mùa xuân thì sao có thu hoạch khi mùa thu tới? Tranh thủ lên kế hoạch sớm cho tương lai, tranh thủ nỗ lực học tập. Những cố gắng thời trẻ sẽ không bao giờ là vô ích. Trong những năm tháng tuổi trẻ tươi đẹp, nếu biết sớm xác định mục tiêu của cuộc đời và không ngừng tích cực cố gắng thì cuộc đời chắc chắn tươi đẹp như gấm hoa. Cuộc sống cứ như vậy lặng lẽ trôi đi, không nói với chúng ta một lời, nhưng thời gian sẽ cho chúng ta thấy ý nghĩa đích thực của cuộc sống. Chỉ có những người biết trân trọng hiện tại mới không phải tiếc nuối cho sự trôi đi của thời gian. Phí hoài thời gian sống của hôm chắn sẽ khó khăn trong cuộc sống ngày mai. Giả dụ trong quá trình học tập có thêm những niềm vui của tuổi trẻ, chắc hẳn sẽ làm giảm bớt đi sự khô khan, đơn điệu, buồn chán trong quan niệm của nhiều người về học tập. Maxim Gorky từng nói rằng, tiếng cười vô lo vô nghĩ của lũ trẻ như tiếng suối chảy róc rách, đem tiếng cười xuất phát từ niềm đam mê cuộc sống dâng lên tế đàn của cuộc đời. Tuổi trẻ là biểu tượng cho cuộc sống hạnh phúc, tươi đẹp cũng là đại diện cho thời đi học vô tư và vui vẻ. Tri thức đem ánh sáng đến cho con người, là sự bảo đảm đáng tin cậy cho con người có được hạnh phúc. Sự nghèo khó đa phần do kết quả của việc không có văn hóa. Bất hạnh thường là cái giá của việc không có tri thức. Thất bại thường do sự chỉ lối dẫn đường của tư tưởng nông cạn. Không học tập dễ dẫn đến sự ngu dốt, thiếu hiểu biết, chẳng khác nào giò dẫm trong đêm. Xung quanh tối đen như mực, không biết nên bước tiếp như thế nào trong cuộc đời. Không có sự cần cù học tập làm hậu thuẫn vững chắc cho cuộc sống thì khó mà có được thành tựu gì. Cần cù khổ luyện là một trong những nguyên tắc để đạt được thành công. Cần cù học tập cũng là vũ khí mạnh nhất để thay đổi địa vị trong cuộc sống của một con người. Người chịu khó học, sau này nhất định thành người tài. Bởi vì ánh sáng tri thức sẽ dẫn dắt ta tới con đường thành công. Yêu đọc sách, yêu học tập không những làm cho con người ta hạnh phúc mà còn khiến người đó có tiền đồ phát triển. Học tập không chỉ giúp một người có tương lai rộng mở mà còn giúp người đó làm nên sự nghiệp. Học tập làm cho con người trở nên thông minh, có trí tuệ, nhưng khiến cho ta trở nên khiêm tốn tự tin, bền trí và nhạy bén. Mà đây đều là những phẩm chất cần thiết để có được thành công sau này. Những tháng ngày học tập hôm nay chính là mấu chốt thành công cho sự nghiệp mai sau. Không có sự học tập cần cù của hôm nay làm nền tảng cho cuộc đời thì sao có được sự nghiệp huy hoàng trong tương lai. Nỗ lực của hôm nay chính là hy vọng cho ngày mai. Bạn muốn có được thành công trong cuộc đời. Vậy thì hãy bắt đầu nỗ lực học tập ngay từ hôm nay. Bạn muốn thành công hơn người. Hãy bắt đầu nỗ lực học tập từ hôm nay. Bạn muốn không bị xem thường. Hãy nỗ lực học tập từ hôm nay. Bạn muốn sống một cuộc đời tỏa sáng. Hãy bắt đầu nỗ lực học tập từ hôm nay. Không có sự nghiệp học hành xuất sắc của hôm nay, sao có được thành công cho sự nghiệp ngày mai? Không chăm chỉ cày cuốc hôm nay, sao có được vụ mùa bội thu ngày mai? Không có tu dưỡng, rèn luyện đạo đức của hôm nay, sao có được danh dự cao quý trong ngày mai? Không có sự theo đuổi bền bỉ của hôm nay, sao có được hoa tươi và những tràng pháo tay tán thưởng của ngày mai? Bức thư, hình thành thói quen đọc sách là mấu chốt trong cuộc đời. Thư gửi con trai của Huân tức Chesterfield, nhà ngoại giao, nhà chính trị nổi tiếng nước Anh. Con trai yêu quý. Học tập là việc vô cùng quan trọng đối với một con người. Trong suốt cuộc đời, hãy học, học nữa, học mãi. Cùng lúc với việc học, hãy cảm nhận cuộc sống một cách tinh tế. Cuộc đời mỗi con người cũng giống như một cuốn sách. Nếu biết cảm nhận kỹ lưỡng, con sẽ tích lũy được rất nhiều điều. Hơn thế, những trải nghiệm của con trên đường đời sẽ vượt xa tất cả những gì con đọc trong sách vở. Bây giờ, cha muốn con hãy đọc thật kỹ cuốn sách cuộc đời. Cứ cho là bây giờ con đã đọc hết một lượt tất cả những cuốn sách được xuất bản từ trước tới giờ, thì cũng chưa chắc rằng con sẽ có được nhiều tri thức bằng những gì con gặt hái được trong cuộc sống. Chính vì thế, rất nhiều người coi trọng những tri thức mà họ tích lũy được trên đường đời. Do vậy, chỉ cần được mời tới tham dự một hoạt động mà ở đó có rất nhiều nhân tài xuất chúng, thì nhất định họ sẽ tới tham gia, thậm chí phải hy sinh thời gian đọc sách, học tập của mình. Bởi họ biết rằng, những tri thức mà họ sẽ thu hoạch được từ buổi gặp mặt này sẽ không thua kém những tri thức họ có được từ sách vở. Có lẽ không phải nói quá, những gì họ học hỏi được từ những con người ưu tú kia sẽ nhiều gấp bội lần những tri thức mà họ học từ sách vở. Trong cuộc sống náo nhiệt ngày nay,
chúng ta dường như lúc nào cũng bận rộn, không có nhiều thời giờ rảnh rỗi. Vì thế, nhiều người đã quẳng sách qua một bên. Thực ra theo cha, đó là một cách làm không hay. Phàm là những người có học vấn uyên bác, học rộng hiểu sâu, họ không chỉ gặt hái tri thức từ cách tiếp xúc ứng xử với người, với vật, mà còn rất chú trọng đọc sách, nâng cao tầm hiểu biết qua đọc sách. Những người có học thường sẽ tìm mọi cách để có thời gian đọc sách. Họ cho rằng, trong cuộc sống huyên náo và bận rộn, dành ra chút thời gian để đọc sách là một cách tiêu khiển khiến cho ta cảm thấy vui vẻ, thư thái và hứng khởi. Tất nhiên, trong cuộc sống bận rộn, thời gian chúng ta có thể dành ra để đọc sách là rất ít. Vậy phải làm thế nào để tận dụng thật tốt chút thời gian này để hoàn thiện bản thân? Cha muốn bàn luận sâu thêm với con về điều này. Trước hết, một điểm cần chú ý là đừng tốn nhiều thời gian vào những cuốn sách không có nhiều ý nghĩa. Sở dĩ cha muốn nhắc nhở con không nên đọc những cuốn sách như thế chủ yếu là vì cha biết chúng được viết ra bởi một số tác giả lười nhác, không có mấy tri thức. Họ viết những cuốn sách như vậy là để dành cho những kẻ lười biếng và thiếu hiểu biết. Nếu con dạo qua những hiệu sách lớn, con sẽ thấy thể loại sách mà cha nhắc tới ở đây là rất nhiều. Tất nhiên rồi, đọc những cuốn sách này cũng không làm con tổn hại gì. Nhưng có một điều, nó sẽ làm lãng phí khoảng thời gian vốn rất quý báu của con. Vì thế, với những loại sách vô hại nhưng cũng chẳng có lợi ích gì, tốt nhất là con không nên đọc. Thứ hai là, trong quá trình đọc sách, nhất thiết phải cô đọng, rút gọn mục đích của mình, khiến nó trở nên rõ ràng. Trước khi con đạt được mục đích, thì không nên động tới những loại sách không mấy liên quan. Theo như cha hiểu về con, cha cho rằng, con có thể chọn lọc một vài cuốn sách có liên quan chặt chẽ tới sự phát triển sự nghiệp trong tương lai. Ở đây, cha gợi ý con nên chọn vài cuốn sách quan trọng, mà con chắc chắn cũng rất hứng thú về lịch sử hiện đại. Con có thể liệt kê một danh sách, sau đó lần lượt tìm đọc theo danh sách đó. Mục đích của con là nắm bắt những kiến thức trung tâm. Vậy nên những cuốn sách nằm ngoài kiến thức trung tâm, con có thể không cần động tới. Con có thể đọc theo thứ tự những cuốn sách đáng tin cậy về lịch sử, văn học, hồi ký, sách tư liệu. Trong quá trình đọc, con có thể tiến hành so sánh, phân tích, từ đó giúp con hiểu rõ được bản chất của một số vấn đề. Tuy cha không chủ trương khuyên con coi việc đọc sách như là nghiên cứu một bộ môn khoa học, nhưng ít nhất, con cần phải lưu ý rằng, trong quá trình đọc các cuốn sách về lịch sử này, nhất định con phải tập trung về việc sử dụng thời gian như thế nào. Con có thể tìm hiểu xem có phương pháp nào tốt hay không. Cảm nhận của cha là, thay vì cùng lúc nghiên cứu nhiều vấn đề, con nên đi sâu vào nghiên cứu một trong những vấn đề đó thôi. Như vậy, sau khi giải quyết xong một vấn đề, con mới chuyển qua giải quyết vấn đề tiếp theo. Bằng phương pháp này, cha nghĩ rằng khả năng giải quyết vấn đề của con sẽ rất hiệu quả. Trong quá trình đọc nhiều cuốn sách liên quan một chủ đề nhất định, có thể con sẽ gặp phải vấn đề như luận điểm trong cuốn sách này mâu thuẫn với luận điểm trong cuốn sách kia. Nếu gặp phải trường hợp này, con có một cách, đó là nhanh chóng tìm đọc thêm các tài liệu khác có liên quan. Con có thể cùng lúc nghiên cứu tất cả những sách vở tài liệu này. Trong quá trình nghiền ngẫm, con sẽ phân biệt được những gì mình cần nắm bắt, thủ. Đôi khi các luận điểm mâu thuẫn hoặc có thể nói là không thống nhất thực ra không có gì là xấu. Ngược lại, điều đó giúp con có ấn tượng sâu sắc hơn với những kiến thức đó. Con có thể xem các sách về một chủ đề, đồng thời tìm đọc những tài liệu nền về chủ đề đó. Bởi vì, nếu con chỉ đọc những sách về một chủ đề nào đó, con sẽ thấy nhiều lúc không sao có thể hiểu được một cách tường tận nội dung của những cuốn sách này. Nhưng nếu con đọc thêm những tài liệu nền liên quan đến chủ đề này, con sẽ thấy sự hiểu biết của mình về vấn đề trở nên toàn diện hơn, cũng dễ dàng hiểu được bản chất của vấn đề. Ngoài việc xem các tư liệu nền, con còn có thể hỏi ý kiến từ người khác. Như thế, thông qua việc đọc hiểu và công phá những mâu thuẫn, trong đầu con sẽ có ấn tượng chỉnh thể về vấn đề này. Những mạch suy nghĩ về nó sẽ dễ dàng đi vào bộ nhớ của con. Bằng cách như vậy, những kiến thức mà con thu nạp được sẽ là những kiến thức toàn diện. Vì chúng là một chính thể, nên sau khi ghi nhớ, những kiến thức này sẽ không dễ bị lãng quên. Thời điểm này con cần đọc rất nhiều sách. Điều này là chắc chắn rồi. Sau khi rời ghế nhà trường, bước vào xã hội, con vẫn tiếp tục phải đọc rất nhiều sách. Trong suốt cuộc đời, chúng ta cần phải đọc sách.
về phương pháp đọc sách như thế nào sau khi con bước vào xã hội. Cha nhắc lại một lần nữa. Chúng bao gồm những điểm sau. 1. Sau khi bước vào xã hội, con vẫn cần phải đọc sách, phải học tập. Chỉ có điều, đọc sách trong quá trình học tập này chỉ có một số tác dụng nhất định. Con không cần tập trung toàn bộ sức lực vào việc đọc sách. Con cần phải đọc sách, nhưng đồng thời con còn phải tích cực tham gia các hoạt động giao thiệp với nhiều loại người khác nhau trong xã hội. Trong quá trình ấy, con sẽ thu thập được rất nhiều thông tin và kiến thức về mọi mặt. Đây là một cách vô cùng hiệu quả để tăng cường kiến thức ngoài sách vở. Con nhất định không được xem thường tầm quan trọng của việc học hỏi qua giao tiếp. 2. Đối với những loại sách vô hại nhưng cũng không có lợi ích gì, con nên chú ý đừng lãng phí thời gian vào chúng. 3. Cần biết xác định mục tiêu đọc sách, tìm một chủ đề, đọc hiểu rộng, tìm đọc những kiến thức nền liên quan, hiểu rõ ngọn ngành gốc rễ của vấn đề. Hiệu quả của việc đọc sách không chỉ ở thời gian đọc. Nếu bình thường trong quá trình đọc sách, con ghi nhớ những điều cha đã nhắc tới ở trên, con sẽ phát hiện ra rằng, dù một ngày chỉ đọc sách được nửa tiếng, con cũng sẽ có rất nhiều thu hoạch. Chúc con học tập tiến bộ. Yêu con. Chương 2. Học tập làm thay đổi số phận. Tri thức làm nên cuộc đời. 1. Học tập là nền tảng của hạnh phúc đích thực. Khi còn trẻ, chúng ta nên tự hỏi bản thân, tương lai mình sẽ lấy gì để đảm bảo cho cuộc sống và gặt hái thành công. Lấy vẻ bề ngoài trẻ trung, đẹp đẽ của mình. Con người rồi ai cũng đến lúc già đi. Lấy điều kiện gia đình sung túc khá giả, nhưng không ai giàu quá ba đời. Chỉ có trở thành một phần không thể thiếu được của xã hội, thành người có bản lĩnh, năng lực thì mới có thể hạnh phúc suốt cuộc đời. Một người không có kiến thức và kỹ năng, e rằng theo họ suốt cuộc đời sẽ chỉ là nước mắt của sự khổ đau và hối hận. Các em cần phải hiểu rằng, chỉ có năng lực độc đáo của bản thân, kết quả của sự cần cù khắc khổ trong học tập mới là khối tài sản không bao giờ cạn kiệt, không ai có thể thay thế được. Đó chính là nền tảng của hạnh phúc đích thực. Hiểu được đạo lý này của cuộc sống, thì mới thấy điều quan trọng nhất là nỗ lực học tập. Trong quá trình cần cù học tập, không ngừng phát hiện niềm vui trong cuộc sống và khai thác tiềm năng của bản thân. Có thể nói rằng, thời trẻ, không thứ gì trên đời có sức mạnh lớn lao như là học tập. Có nhà hiền triết từng nói, học tập có thể giúp người nghèo thoát khỏi cảnh nghèo khó, giúp người bất hạnh thoát khỏi sự bi thảm của số phận, có thể giúp cho người mang trọng trách lớn lao quên đi gánh nặng, giúp người bệnh quên đi sự đau đớn, giúp người đau khổ bớt đi muộn phiền, giúp cho người bị áp bức quên đi sự ô nhục. Về khía cạnh này mà nói thì học tập không chỉ là con đường dẫn tới sự nghiệp thành công, mà hơn thế, nó giúp cho con người có được sự yên ổn và hạnh phúc trong tâm hồn. Học tập là một niềm hạnh phúc. Nó quyết định số phận cũng như đường đời của một con người trong tương lai. Đối với mỗi người, sự chăm chỉ cho hôm nay cũng là cho ngày mai, nhưng học tập thì chủ yếu là cho ngày mai. Bản thân tri thức không có sức mạnh gì cả. Chỉ khi ta biến chúng thành hành động thực tế, mới sinh ra sức mạnh to lớn. Muốn có được niềm vui và hạnh phúc trong suốt cuộc đời, các em hãy cần cù học tập ngay từ hôm nay. Đừng để sự phiền muộn và khổ đau bởi không có tri thức, không có kỹ năng gõ cửa tìm đến trong tương lai. PNH sởi con N. Một người khi cần học tập thì không chịu cố gắng học, hàng ngày chỉ lo ăn chơi, sau này nhất định sẽ phải hối hận. Dựa dẫm vào bố mẹ chỉ là nhất thời. Không có bố mẹ bao bọc nữa, bản thân chẳng có tí kiến thức hay kỹ năng nào để mưu sinh, thì cuộc đời chắc chắn sẽ bị thảm. Không có sự cần cù nỗ lực của hôm nay, sao có được cuộc sống tốt đẹp cho ngày mai? Chúng ta cùng xem câu chuyện sau. Trương Thao và Tố Lôi là bạn học cùng lớp hồi cấp 2. Trương Thao là người nông thôn, gia cảnh nghèo khó, nhưng học tập vô cùng chăm chỉ. Thành tích lúc nào cũng thuộc nhóm đứng đầu lớp. Tố Lôi thì khác. Bố mẹ làm kinh doanh, gia đình rất giàu có. Vì thế cậu ta luôn có cảm giác hơn người. Thấy điều kiện gia đình mình tốt như vậy, có cố gắng học tập hay không cũng chẳng khác gì nhau. Trước sau gì cậu cũng sẽ là người nối nghiệp bố mẹ. Vậy nên Tố Lôi suốt ngày chơi game, lướt mạng. Tốt nghiệp cấp 2 xong, cậu nghỉ học luôn. Trương Thao thì khác hẳn. Cậu ấy nỗ lực học tập, cuối cùng thi đậu vào một trường đại học có tiếng ở thủ đô. Sau khi tốt nghiệp, cậu trở thành kỹ sư trong một công ty phần mềm. Sau 2 năm đi làm,
Trương Lôi quyết định đứng ra tự kinh doanh, thành lập công ty phần mềm, trở thành nhà doanh nghiệp trẻ. Còn Tố Lôi sau khi bỏ học, sống du đãng trong xã hội. Trong một lần đánh nhau, cậu gây thương tích cho người khác. Kết quả, bị xử tù 8 năm, trở thành một phạm nhân trẻ trong tù và vô cùng hối hận về những hành động của mình trước đây. Có thể thấy rằng, khi còn trẻ tuổi, nếu không chịu khó học tập, rất dễ đi vào con đường sai trái, cuối cùng hủy hoại cả cuộc đời. Vì thế, chúng ta cần ghi nhớ câu nói này, học không bao giờ làm người ta dốt đi, chỉ có làm ta ngày càng thông minh hơn. Học không bao giờ làm cho ta nghèo đi, chỉ khiến ta ngày một giàu có hơn. Không học tập, thì không có cơ hội để gặt hái được tri thức. Không có tri thức sẽ làm cho người ta ngu muội, thậm chí bất lực, tồn tại còn chật vật chứ đừng nói đến hưởng thụ cuộc sống. Người ít học thì rất khó mưu sinh, bởi vì nếu không có tri thức, người ta dễ đi vào ngõ cụt của cuộc đời. Không nhận thức được sự thiếu hiểu biết của chính mình thì lại càng đáng buồn. Một tâm hồn thiếu tri thức cũng coi như một tâm hồn đã chết hoặc sống dở chết dở mà thôi. 2. Học tập có thể thay đổi số phận. Học tập có thể ảnh hưởng tới cuộc đời của một con người, thậm chí có thể thay đổi hoàn toàn số phận của người đó. Học tập không ngừng khơi dậy và thúc giục chúng ta tiến về phía trước, từ đó có được cuộc sống hạnh phúc. Học tập có thể thắp sáng và soi đường cho chúng ta, khiến ta từ đó bước trên con đường đi tới thành công. Học tập là cách tốt nhất, đơn giản nhất để thay đổi số phận của con người. Không có thứ gì hấp dẫn và có sức mạnh bằng học tập. Đạo diễn điện ảnh nổi tiếng Trương Nghệ Mưu từng bị đưa về nông thôn tham gia lao động sản xuất trong thời kỳ cách mạng văn hóa. Ông từng làm công nhân ở xưởng dệt. Đến năm 1978 ông vào học tại khoa nhiếp ảnh, Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Tốt nghiệp năm 1982, cùng với Trần Khải Ca, Điền Tráng Tráng, Trương Nghệ Mưu trở thành những người làm điện ảnh thế hệ thứ 5 của Trung Quốc. Từ năm 1984 đảm nhận vai trò quay phim trong 1 và 8, Hoàng Thổ Địa. Đến năm 1987 ông làm đạo diễn phim. Những tác phẩm mà Trương đạo diễn như Cao Lương Đỏ, Đèn lồng đỏ treo cao, Thu Cúc đi kiện đã đưa điện ảnh Trung Quốc đến với thế giới. Vị đạo diễn Trung Quốc được tạp chí Entertainment Weekly của Mỹ bình chọn là một trong 20 đạo diễn của thế giới đương đại này vẫn luôn là đại diện mẫu mực của điện ảnh Trung Quốc. Trương Nghệ Mưu phải chăng là một thiên tài? Con người hơn 20 tuổi mới lần đầu sờ tới máy ảnh này, đã trở thành đạo diễn điện ảnh như thế nào? Chúng ta cùng nghe ông đã trả lời ra sao nhé. Khi tôi 21 tuổi, vì có chút sở trường về văn thể Mỹ nên tôi mới được đặt cách từ nông thôn chuyển vào nhà máy dệt bông số 8 tỉnh Thiểm Tây. Bởi tôi xuất thân không tốt nên được vào nhà máy là điều vô cùng khó khăn. Tôi làm chân phụ việc trong nhà máy. Công việc chủ yếu là lau dọn, làm vệ sinh, khuân vác. Còn thường xuyên phải đi làm vệ sinh hầm ngầm, dọn dẹp đống tạp chất bông tích lũy lâu ngày. Xong việc bước ra, khuôn mặt dù đeo 3 lớp khẩu trang vẫn đen nhẻm. Công việc rất bận, rất mệt và chẳng có tính kỹ thuật nào cả. Trong lúc nhàn rỗi tôi thường thích đọc sách. Vớ được cái gì là đọc cái nấy. Tôi thích tiểu thuyết cổ điển Trung Quốc nhưng lúc bấy giờ, sách rất hiếm. Tôi đọc đi đọc lại Tam Quốc diễn nghĩa, Thủy Hử, Tây Du Ký, Thuyết Đường diễn nghĩa toàn truyện. Cho đến bây giờ vẫn thuộc lầu lầu các nhân vật trong truyện. Các tác phẩm này vô hình có ảnh hưởng đối với tôi. Khi đạo diễn vở ca kịch Tuan Đốt, tôi nghĩ về nghệ thuật cổ điển, đặc sắc của dân tộc. Trong đầu hiện lên bao nhiêu ý tưởng, đều đến từ những tiểu thuyết này. Tôi học nhiếp ảnh vào năm 1974. Bởi thời gian rảnh nhàm chán, không muốn sống lãng phí tuổi trẻ, tôi muốn học một cái gì đó. Sau thấy nhiếp ảnh rất hay, tôi liền mua máy và xem khá nhiều sách về nhiếp ảnh như chụp ảnh chân dung, nhiếp ảnh dưới ánh đèn của Ngô Ấn Hàm. Phàm là sách về nhiếp ảnh, tôi đều tìm đọc. Vì một số là sách mượn, phải đem trả nên tôi chép lại cả quyển. Còn nhớ, cuốn kỹ thuật trong phòng tối, rửa ảnh, dày đến cả 2 tấc. Vậy mà tôi cũng chép lại được đến ra nửa quyển. Lúc bấy giờ, sự hiểu biết về tri thức không rõ ràng như thời nay. Chỉ đơn giản là không muốn sống cho qua ngày. Thấy nhiếp ảnh cũng là một thứ hay nên đành coi đó như là một điểm tựa tinh thần trong thời buổi hỗn tạp. Lúc ấy, ý định lớn nhất của tôi là kiếm một suất cán bộ tuyên truyền, từ công nhân trở thành cán bộ ở công đoàn hoặc phòng tuyên truyền của nhà máy.
Một phần chịu khó, cũng một phần có đam mê, nên kỹ thuật chụp ảnh của tôi bắt đầu có tí tiếng tăm trong nhà máy. Ai chuẩn bị kết hôn, thường tìm một ngày nghỉ nào đó, gọi tôi ra công viên, dưới bóng lũu vườn hoa, làm vài kiểu ảnh nghệ thuật, sau đó phóng to rồi đóng khung, bày trong phòng tân hôn. Thời bấy giờ, ai kết hôn mà có treo một bức hình như vậy là tao nhã lắm rồi. Kỳ thi đại học năm 1977, tôi chưa kịp tính tới thì đã qua mất rồi. Lúc báo kết quả, có đến vài người trong xưởng thi đỗ, khiến tôi đứng ngồi không yên. Năm 1978, nếu không thi nữa là tôi sẽ quá tuổi. Trực giác mách bảo với tôi rằng cần phải nắm lấy cơ hội thay đổi số phận này. Lúc đó, tôi chỉ có trình độ lớp 7. Những kiến thức ít ỏi học được đều đã quên sạch. Dù ôn luyện cần cù đến đâu cũng không dám chắc. Thế là tôi nghĩ, hay là chọn trường thể dục thể thao. Tôi nhỏ con, là không hợp. Học viện mỹ thuật thì sao? Kiến thức cơ bản về hội họa cũng thiếu. Còn đang đắn đo thì có người gợi ý khoa nhiếp ảnh, Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Người đó nói, các môn học đều về chụp ảnh. Anh chụp đẹp thế, nhất định là được. Và thế là như mong đợi. Sau một hồi cố gắng thì tôi cũng có được tờ giấy thông báo nhập học của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Giây phút đó, tôi biết rằng cùng với tri thức mới, bạn bè mới, môi trường và hoàn cảnh xã hội mới, số phận của tôi sẽ thực sự thay đổi. Ở Học viện Điện ảnh, tôi có hai điểm khác biệt lớn với các bạn cùng học. Một là tuổi tác. Có lẽ tôi là học viên lớn tuổi nhất trong khóa học. Các bạn cùng khóa thường nhỏ hơn tôi đến cả chục tuổi. Hai là vì tôi nhập học không phải con đường chính quy cho lắm, nên lúc nào cũng có cảm giác ngoài biên chế. Hai điểm khác biệt này khiến tôi luôn cảm thấy bị áp lực. Theo thời thế lúc bấy giờ, sau khi tốt nghiệp Học viện Điện ảnh, chúng tôi sẽ được phân về xưởng phim, rồi còn phải làm trợ lý quay phim một vài năm, sau đó mới được chính thức cầm máy làm nhà quay phim. Tôi nghĩ, mình tốt nghiệp đã 32 tuổi, làm vài năm trợ lý thì cũng 37 đến 38, gần 40 mới được làm quay phim, thấy vậy không ổn tí nào. Thế là, tôi vẽ ra cho mình hai con đường, một là rời khói giấy làm phim, ra ngoài làm phóng viên ảnh, hai là chuyển nghề, qua làm đạo diễn. Tôi là người khá thực tế, ít khi mơ tưởng điều gì. Lúc đó tôi đã bắt đầu liên hệ với tòa soạn họa báo Thiểm Tây. Đồng thời ngay từ năm thứ 3 tôi đã tự tìm xem các sách về chuyên ngành đạo diễn. Những người học lớp điện ảnh, tuổi tác cũng gần như tôi, Trần Khải Ca, Điền Tráng Tráng. Thậm chí có người còn lớn tuổi hơn tôi. Đây cũng là lý do quan trọng khiến tôi muốn chuyển qua học đạo diễn. Vì mọi người xuất phát điểm giống nhau, cảm giác sẽ dễ chịu hơn. Còn nhớ lúc đó, tôi nhờ tài tử khoa đạo diễn Lâm Đại Khánh liệt cho một danh mục đầu sách, tổng cộng hơn 20 cuốn. Trong suốt một thời gian dài sau đó, tôi miệt mài đọc. Thời gian này tôi còn thử viết kịch bản, nhờ Bạch Hồng, khoa đạo diễn nhận xét, chỉ bảo giúp. Chính nhờ sự tích lũy trong thời gian đó mới khiến tôi sau này chuyển từ nhiếp ảnh sang làm đạo diễn một cách rất tự nhiên. Bất kể là thi vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh hay chuyển qua làm đạo diễn, động cơ ban đầu đều là tìm một lối thoát chứ cũng không dám nói rằng yêu thích thiết tha điện ảnh hay nghề đạo diễn. Có điều khi đã lựa chọn rồi thì tôi chỉ muốn làm thật tốt. Ra bản quyết hạ hơn thế. Điều quan trọng với một con người là tinh thần học tập không ngừng nghỉ. Mỗi lần tôi về thăm bố, thì câu mà ông nói với tôi nhiều nhất là con cần phải học. Khi còn sống, bố tôi thường không hài lòng về tôi cho lắm. Ở nhà, mỗi lần xem chương trình phỏng vấn tôi, ông đều bảo tôi văn phong không hay, không có tài ăn nói. Suốt ngày báo, nhìn Trần Khải Ca kia kìa. Về mặt không ngừng học tập, tôi rất đồng tình với quan điểm của bố. Tôi luôn cảm thấy rằng, giới làm điện ảnh vốn đã nhỏ, lại không cởi mở, mà công việc của chúng tôi thì lại rất cần không ngừng bồi dưỡng, tích lũy kiến thức. Vì thế trong cuộc sống, chúng tôi bắt buộc phải là người chịu khó để ý quan sát, biết cảm nhận và diễn tả được những điều nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống. Đối với những người làm điện ảnh thì việc học này quan trọng hơn rất nhiều việc học đơn thuần từ sách vở. Khi tiếp xúc với nhiều loại người khác nhau, nhiều sự việc khác nhau, chúng tôi cần cảm nhận một cách nhanh nhạy, nhận thức một cách rõ ràng, biểu đạt một cách chính xác. Để làm được điều này, bắt buộc phải có tinh thần không ngừng học tập, có nghị lực kiên định và thái độ cần cù. Nếu không sẽ đi vào ngõ cụt.
không thể làm ra những bộ phim hay được. Năm 1978 thi đậu vào Học viện Điện ảnh là bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời tôi. Cho đến giờ, tôi vẫn thường rơi nước mắt trước những bộ phim hay, đặc biệt là những phim tài liệu. Có rất nhiều điều trong cuộc sống khiến chúng ta cảm động. Tôi hy vọng trong quãng đời còn lại của mình, cố gắng ghi lại được càng nhiều những con người và sự việc khiến chúng ta cảm động, làm ra những bộ phim hay hơn nữa. Đúng như Trương Nghệ Mưu đã nói, thi đậu vào Học viện Điện ảnh là bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời tôi. Nếu không thi đậu vào Học viện Điện ảnh, có thể Trương Nghệ Mưu vẫn là anh công nhân làm việc trong nhà máy. Có thể nói, học tập đã thay đổi số phận của ông. Câu chuyện về Trương Nghệ Mưu nói với chúng ta rằng, tri thức có thể làm thay đổi số phận của con người. Học tập có thể làm thay đổi số phận của chính mình. Những năm tháng tuổi trẻ tươi đẹp chính là khoảng thời gian tốt nhất để học tập tri thức và rèn luyện kỹ năng. Tổ chức UNESCO đã nêu ra, ai nắm được tri thức và kỹ năng, người đó sẽ có tấm giấy thông hành bước vào đời. Con người có được một số tri thức thông qua giáo dục, từ đó thay đổi năng lực nhận thức, năng lực làm việc, năng lực sống, năng lực tồn tại và đối nhân xử thế. Tri thức là nền tảng, tố chất tổng hợp của một con người. Không có tri thức thì cũng không có cái gọi là tố chất cao. Nếu bạn muốn thay đổi hoàn toàn số phận của mình, vậy thì tốt nhất hãy đi nắm bắt những tri thức đang có. Ngay từ khi còn nhỏ, nhất định phải nhận thức được rằng, học tập có thể làm thay đổi số phận của một con người. 3. Tiền có thể mua được sách vở, nhưng không mua nổi tri thức. Nhiều bậc phụ huynh thường có suy nghĩ thế này, thời nhỏ mình đã phải nếm trái bao khổ cực, chịu sống cảnh nghèo. Bây giờ cuộc sống sung túc hơn, cho con cái được hưởng sung sướng cũng là điều dễ hiểu. Thực ra, suy nghĩ như vậy không được sáng suốt cho lắm. Có nhiều chuyên gia đã cảnh báo rằng, những đứa con phá gia chi tử thì phung phí sản nghiệp của cha ông để lại. Những đứa con hư hỏng thì huênh hoang về những huy hoàng của đời ông đời cha. Tuổi còn nhỏ mà chỉ biết đến tiền, không coi trọng việc học thì cuộc đời sau này sẽ gặp nhiều sóng gió, sẽ gặp vô vàn khó khăn để mưu sinh. Ngay từ nhỏ chúng ta cần hiểu rõ khái niệm đích thực của đồng tiền. Tiền bạc không có tội lỗi gì cả. Bản thân nó cũng không có giới tính, không có màu sắc. Chính con người đã khiến cho nó khoác lên nó những ý nghĩa khác nhau. Cách có được đồng tiền khác nhau cũng khiến nó mang màu sắc khác nhau. Một người nếu dùng sự tự do vô giá thậm chí là sinh mạng của mình để đổi lấy những đồng tiền tội ác, như vậy là cực kỳ ngu xuẩn. Sùng bái đồng tiền một cách mù quáng, không chịu cố gắng học tập, ngoài đồng tiền ra không còn nghĩ tới điều gì khác nữa. Nếu không có kiến thức văn hóa, coi thường pháp luật của nhà nước, không coi tình bạn, tình thân ra gì, thì rất dễ đi vào con đường tội lỗi. Tiền bạc chỉ có thể cho con người sự hưởng thụ nhất thời, còn tri thức đem lại lợi ích cho ta suốt cuộc đời, làm cho tâm hồn ta được thăng hoa. Vì thế, đối với các bạn thanh thiếu niên thì tích lũy kiến thức quan trọng hơn việc chạy theo đồng tiền một cách đơn thuần. Dần. Ai đó đã nói rằng, con người ta cần làm đầy cái đầu của mình trước rồi mới tính chuyện làm đầy cái ví. Nếu bố mẹ có một cửa hàng buôn bán nhỏ, chỉ muốn con mình làm chân giúp việc hoặc giúp trông cửa hàng thì đó thực sự là tầm nhìn nông cạn. Cơ hội để kiếm tiền lúc nào cũng có. Nhưng nếu lúc trẻ không chịu khó học tập, thì lớn lên đừng nói kiếm tiền. Đến tồn tại không cũng khó. Các bậc cha mẹ, không nên chỉ vì thêm được một chân giúp việc dash buôn bán kiếm tiền mà cho con bỏ học sớm. Việc làm đó có thể khiến bố mẹ và con cái hối hận cả cuộc đời. Chỉ cần chúng ta có kiến thức, có bản lĩnh, tay nghề, lo gì sau này không kiếm được tiền. Các bạn thanh thiếu niên cần có tầm nhìn xa rộng, phải an tâm, tập trung vào việc học, sớm xây dựng nền tảng vững chắc cho tương lai sau này. Các em hãy ghi nhớ lấy điều này, học tập nắm bắt tri thức trước, rồi hãy nghĩ tới những việc khác. Không tin thì chúng ta hãy cùng xem câu chuyện về tiền bạc và tri thức dưới đây. Một hôm, tiền và tri thức không hẹn mà gặp. Anh Tiền khệnh khạng với cái bụng béo vỗ vai anh tri thức gầy gò như que củi. Vênh váo nói, này anh bạn, nhìn anh xem, vất vả cả đời rồi mà chả được cái gì. Người bị vắt cho kiệt. Nhìn tôi đây này, vừa ăn ngon, vừa chơi sung sướng vừa nói vừa vỗ cái bụng bự như cái trống của mình. Theo tôi đi, đảm bảo anh sẽ được hưởng phúc. Tri thức chỉ cười, lắc cái đầu to tướng, hấp háy đôi mắt to long lanh chứa đựng đầy trí tuệ của mình, ăn ngon. Chơi sướng là hạnh phúc của anh.
Còn với tôi, có mùi thơm của sách, có báo mới để đọc là hạnh phúc. Nếu đổi lại tôi là anh là tôi thì sẽ vô cùng bất hợp lý. Khác nào cột trụ đánh đổi với cành củi mà làm cột trụ. Thôi, tốt nhất là chúng ta cứ ai làm tốt vai trò của người nấy. Kiểu sống của anh bây giờ cũng được coi là hạnh phúc sao? Ăn không đủ no, mặc không đủ ấm, vừa đói vừa rét, thật là khổ sở. Tiền thốt lên, dường như phản đối, phải như mình mới là sung sướng nhất. Nếu đúng như anh nói thì tôi mới thấy làm lạ. Đầu của anh bị thiếu chất trầm trọng. Dù bụng anh có no đến đâu cũng không thể cứu vớt được sự nghèo nàn của đầu óc anh. Không có thức ăn tinh thần, đó chính là sự trống rỗng. Có điều, sự trống rỗng này thường bị niềm vui sướng nhất thời che đậy. Nhưng một khi anh mất đi nguồn cung cấp sự sung sướng đó, ở đây chính là tiền của anh không còn nữa, anh sẽ bị giày vò bởi sự trống rỗng đó. Lẽ nào anh không thấy đau khổ sao? Anh nói niềm vui của tôi sẽ bị giảm bớt, tiền của tôi sẽ không còn. Dựa vào đâu mà anh nói như thế? À, vậy thì chúng ta cùng làm ăn với nhau. Tôi đưa anh 10.000, còn anh ngày thứ nhất đưa cho tôi 2 xu, ngày thứ hai đưa 4 xu, ngày thứ ba đưa 16 xu, cứ thế nhân lên. Chúng ta làm như vậy trong 1 tháng xem sao nhé. Tiền nghĩ, lấy 10.000 để đổi lấy 2 xu. Chưa từng gặp thằng ngốc nào như vậy. Ngay lập tức đồng ý. 1 tháng sau, tổng kết lại, anh Tri Thức kiếm nhiều gấp đôi anh Tiền. Tri Thức đem số tiền kiếm được, trả lại cho anh Tiền không thiếu 1 xu rồi nói, tôi sẽ không dùng cách này để kiếm tiền của anh đâu. Tôi chỉ muốn cho anh thấy sức mạnh to lớn của Tri Thức mà thôi. Bây giờ tôi có thể đang nghèo, không phải vì tôi không thể kiếm nổi tiền, mà vì tôi không muốn kiếm, không muốn rơi vào vòng xoáy của đồng tiền. Bởi vì quá nhiều tiền, đâm ra lại nhiều gánh nặng, thường mệt mỏi vì nó. Xã hội tương lai là một xã hội đầy cạnh tranh. Cạnh tranh về cái gì? Cạnh tranh về tri thức, cạnh tranh về kỹ năng. Anh chỉ có vỏn vẹn một tí kiến thức như thế thì sao vượt qua được thử thách? Anh thử nghĩ coi, kiến thức ít ỏi, khó tìm việc làm, mà không có việc thì sẽ không có tiền. Dù anh có nhiều tiền đến đâu, tiêu mãi rồi cũng hết. Tiền xấu hổ cúi đầu. 4. Con người cần có trí tuệ. Trí tuệ đến từ học tập. Từng có một câu nói rất hay như thế này, đọc sử khiến con người ta sáng suốt, đọc thơ khiến con người ta thông tuệ, toán khiến ta chuẩn xác, chi ly, triết lý khiến ta sâu sắc, luân lý học khiến ta có đạo đức, logic tu từ khiến con người ta giỏi biện luận. Từ đó, chúng ta có thể thấy, tri thức của mỗi một bộ môn khoa học khác nhau đều có thể giúp chúng ta nâng cao một năng lực nào đó tương ứng, kích hoạt trí tuệ của chúng ta. Trí tuệ có thể quyết định số phận. Đó là nguồn gốc của sự thành công và hạnh phúc. Cuộc sống không có trí tuệ thì chỉ có thể sống trong nghèo nàn và bất lực mà thôi. Cổ nhân từng nói, mở sách ra là sẽ có thu hoạch. Khi còn nhỏ, đầu óc chúng ta như tờ giấy trắng. Học cái gì sẽ thành cái ấy. Thời niên thiếu, đọc những tài liệu tham khảo hay, tham gia các hoạt động ngoại khóa bổ ích và lao động nhẹ rất có ích cho sự khai thác toàn diện các tiềm năng trong con người chúng ta. Ngoài giờ học chúng ta có thể xem bách khoa toàn thư, các tài liệu phổ biến kiến thức khoa học, truyện danh nhân và những sách báo Đông Tây Kim cổ bổ ích khác. Cũng có thể tham quan các triển lãm khoa học như triển lãm hàng không vũ trụ. Hoạt động học tập ngoại khóa giúp các em bù đắp được sự hạn chế về thời gian của giáo dục nhà trường. Sẽ vô cùng có ích trong việc làm phong phú kiến thức của chúng ta, nuôi dưỡng tâm hồn ta và khơi dậy động lực học tập trong mỗi chúng ta. Triết gia người Hy Lạp cổ đại Socrates từng nói, người thông minh thực ra là người biết dùng trí tuệ của người khác giúp mình không bị che mắt. Một người có được trí tuệ, cảm nhận cuộc sống chắc chắn không thể chỉ dựa vào trải nghiệm và thực tiễn của mình anh ta mà bắt buộc phải sử dụng kinh nghiệm tích lũy của những người đi trước. Để học tập kinh nghiệm của người đi trước thì không có cách gì hay hơn là đọc sách. Thời đại của chúng ta là thời đại thông tin. Mọi thứ phát triển như vũ bão. Nếu như một người trong thời đại thông tin như hiện nay, không đọc sách, không học tập, chỉ có chút thông minh ở trong đầu, thiết nghĩ, cho dù người ấy có thông minh đến đâu, rất nhanh sẽ bị bỏ lại, bị xã hội đào thải, bị thời đại lãng quên. Nhà triết học Francis Bacon cũng từng nói, sách là con thuyền tư tưởng trong dòng chảy thời đại. Cẩn thận chuyển những hàng hóa quý báu từ thế hệ này tới thế hệ khác.
Truyền thống tư tưởng tốt đẹp của các danh nhân xưa như kính trên nhường dưới, coi trọng thời gian, ham học hỏi, đều được các thế hệ sau ghi chép lại trong sách vở. Đương nhiên, thông qua đọc sách, lĩnh hội những đạo lý trong đó rồi ứng dụng trong cuộc sống, thì sẽ trở thành người có đạo đức cao thượng. Bất kể trong hay ngoài nước đều có rất nhiều danh nhân. Đọc những câu chuyện về các danh nhân, về sự cần cù, khắc khổ của họ, ít nhiều sẽ có ảnh hưởng đến bản thân chúng ta, khiến chúng ta trở thành những con người cao thượng. Tuy những lợi ích của việc đọc sách nhiều không kể hết, nhưng cho dù lợi ích nhiều đến đâu, trên đời này vẫn có rất nhiều người không thích đọc sách. Như xung quanh tôi có một số người, từ nhỏ đã ghét học hành, giờ đến tuổi đi làm, do ít học nên làm gì cũng gặp khó khăn, không tìm được việc làm, hối hận thì đã muộn. Đúng thật là tri thức lúc cần vận dụng mới thấy mình thiếu hụt. Nhiều việc không tự trải qua thì không biết nó khó khăn phức tạp thế nào. Bức thư học tập làm thay đổi số phận, tri thức làm nên cuộc đời. Thư gửi con trai của nhà tâm lý học người Mỹ Eric Fromm. SD của bố. Biển học vô bờ. Kiến thức không bao giờ là đủ. Nếu như ai đó cho rằng bản thân đã có đủ kiến thức thì người đó khó mà có được những bước phát triển đột phá trong công việc cũng như sự nghiệp của mình. Khó có thể vươn tới vị trí cao hơn. Rất nhiều người có tư chất thông minh nhưng rồi cả đời chỉ dừng lại ở những vị trí rất bình thường. Nguyên nhân là vì họ không có chí tiến thủ. Mà biểu hiện rõ nhất của việc không có chí tiến thủ là không chịu đọc sách, không tìm tòi học hỏi, thà tiêu tốn thời gian dành vào những nơi tiêu khiển, giải trí hoặc nói chuyện phiếm chứ không chịu đọc sách. Họ hài lòng với kiến thức và kỹ năng đã có, cho rằng như vậy là đủ rồi mà không ý thức được giá trị của tri thức mới đối với sự phát triển của bản thân. Có thể họ đã quá mệt mỏi sau khi hết giờ làm, không có nghị lực khắc phục gian khổ để tự bồi dưỡng bản thân, tự học thêm. Nếu bằng lòng với sự thụt lùi, sa sút, không có bất cứ sự cố gắng nào mà đã chấp nhận ngay sự thất bại thì đến công việc với thu nhập ít ỏi cũng khó mà chắc chắn giữ được. Một người trẻ tuổi mới bước chân vào xã hội, cùng với vị trí của mình từng bước đi lên, sẽ có không ít cơ hội học tập. Nếu biết nắm bắt những cơ hội đó, không ngừng học hỏi, tích lũy kiến thức thì sớm muộn gì nhất định sẽ thành công. Một người, cho dù chức vụ nhỏ đến đâu, nếu biết tiếp thu học hỏi những kiến thức mới, có giá trị nhất định sẽ rất có ích cho sự nghiệp của mình sau này. Cha biết nhân viên của một số công ty, dù đồng lương rất ít ỏi vẫn tình nguyện buổi tối hoặc cuối tuần đến các lớp bổ túc để nghe giảng, hoặc mua sách về tự học. Họ hiểu được rằng, càng nỗ lực học tập, tích lũy càng nhiều kiến thức thì tiềm năng phát triển càng lớn. Cha có quen một bạn trẻ, thời gian anh ta ở ngoài nhiều hơn là ở nhà. Nhưng bất kể đi đâu, anh ấy cũng mang theo sách, bất kể lúc nào cũng có thể đọc sách. Bình thường con người ta dễ lãng phí những khoảng thời gian vụn vặt, thì anh ấy đều dùng nó để học tập. Kết quả là anh ấy có sự hiểu biết sâu sắc về nhiều lĩnh vực như văn học, lịch sử, khoa học. Anh ấy nỗ lực cho tiền đồ của chính mình, và những nỗ lực ấy đương nhiên đem lại kết quả. Anh ấy chính là tay bút trẻ của thời báo New York mà con yêu thích, Charlie C. Mann. Từ cách một người trẻ tuổi sử dụng thời gian rảnh để học tập, tích lũy kiến thức như thế nào, có thể đoán biết được tương lai của anh ta. Tinh thần kiên trì không bỏ cuộc, học tập mọi lúc mọi nơi để không ngừng tiến bộ, là tiêu chí của một người ưu việt xuất chúng, cũng là dấu hiệu nhận biết sự thành công của một người. Có một câu cách ngôn thế này, thất bại chi vì không chuẩn bị đầy đủ. Câu nói này có thể khắc trên mộ của vô vàn những người thất bại đáng thương. Có người tuy sẵn sàng cố gắng, chấp nhận hy sinh nhưng do sự chuẩn bị về kiến thức và kinh nghiệm không đủ, làm việc gì cũng gặp nhiều trắc trở, mãi mà không đạt được mục đích, không thực hiện được ước mơ của mình. Điều này thật là đáng tiếc. Hãy xem danh sách những người đang chờ việc ở các trung tâm môi giới việc làm. Có biết bao người sức khỏe cường tráng, được học hành đào tạo bài bản chính quy. Trong số đó có những người do thiếu năng lực để phát triển thêm một bước, đành dậm chân tại chỗ, bị người khác vượt qua, dẫn đến mất việc làm. Những người này vốn đã không có nền tảng vững chắc, trong thời gian công tác lại không chịu chú ý tích lũy kinh nghiệm, tăng cường năng lực, thì bị đào thải là chuyện đương nhiên. Ví dụ những người như thế này, làm việc trong cửa hàng nhiều năm, chỉ biết lấy đồ theo yêu cầu của khách, còn thì không biết một tí nào về kiến thức kinh doanh. Họ chỉ làm việc để kiếm miếng cơm, chứ không động não suy nghĩ,
không quan tâm đến đặc điểm của hàng hóa, yêu cầu của khách hàng. Giả dụ anh ta có không bị đào thải thì cả đời cũng chỉ làm anh bán hàng mà thôi. Những người trẻ tuổi thông minh tháo vát, chịu khó suy nghĩ thì chỉ trong thời gian ngắn có thể phát hiện ra bí quyết nghề nghiệp. Khi thời cơ chín muồi, sẽ một mình đảm đương được công việc. Cha có người bạn làm việc ở văn phòng luật sư 3 năm. Mặc dù không được thăng tiến nhưng trong 3 năm đó, anh ta nắm rõ được cách thức, lề lối làm việc của văn phòng, đồng thời còn lấy được tấm bằng tốt nghiệp thạc sĩ về luật. Tất cả đều là sự chuẩn bị cho việc mở văn phòng luật riêng cho mình. Cha còn có nhiều người bạn khác cũng làm việc ở văn phòng luật. Nếu xét về thời gian làm nghề thì họ đều thuộc loại có thâm niên cả. Nhưng rốt cục họ vẫn đang làm những chức vụ bình thường, nhận những đồng lương ít ỏi. So sánh sẽ thấy, anh chàng ở trên, ý chí kiên định rõ ràng, chú ý quan sát, chịu khó suy nghĩ, không ngừng học tập, biết tận dụng thời gian rảnh để học thêm lên cao. Anh ấy nhất định sẽ gặt hái được thành công. Còn những người phía sau thì hoàn toàn ngược lại. Cho dù họ có hài lòng với hiện tại hay không, thì cái kiểu sống cho qua ngày như vậy sẽ không bao giờ có sự thay đổi vượt bậc. Một người trẻ tuổi có tiền đồ sáng lạn, bất cứ lúc nào, ở đâu cũng chú ý rèn giũa năng lực làm việc của mình. Bất cứ việc gì cũng cố gắng làm tốt hơn người khác. Đối với tất cả những sự vật được tiếp xúc, họ sẽ nghiên cứu, quan sát kỹ lưỡng. Với những thứ quan trọng, họ nhất định phải tìm hiểu cho rõ ràng. Họ lúc nào cũng nắm bắt cơ hội học tập mọi lúc mọi nơi, quý trọng mọi cơ hội học hỏi có liên quan đến tiền đồ của mình. Đối với họ, tích lũy kiến thức còn quan trọng hơn tiền bạc. Họ lúc nào cũng chú ý học hỏi cách làm việc và đối nhân xử thế. Có những việc rất nhỏ cũng cho rằng cần thiết phải học để làm cho thật tốt. Luôn nghiền ngẫm kỹ lưỡng với tất cả các phương pháp xử lý công việc, tìm tòi bí quyết trong đó. Kho báu nội tại mà họ có được nhiều hơn gấp nhiều lần đồng lương có hạn của họ. Con trai, cha hy vọng con có thể trở thành một người trẻ tuổi như thế. Tri thức mà con tích lũy được trong công việc chính là nền tảng cho thành công trong tương lai, là tài sản đáng giá nhất trong suốt cuộc đời. Nếu con thực sự có chí cầu tiến, thực sự khát vọng làm nên chính mình, quyết tâm hoàn thiện bản thân thì con nhất định phải ý thức được rằng bất cứ lúc nào, bất cứ người nào cũng có thể giúp con tăng cường kiến thức và kinh nghiệm. Giả dụ con có hứng thú với nghề xuất bản thì ngay cả một anh thợ in ấn bình thường cũng có thể giúp con những hiểu biết về thiết kế đóng trang, mỹ thuật sách báo. Hoặc giả như con có hứng thú với phát minh máy móc thì kinh nghiệm của một người thợ sửa máy cũng có thể giúp con nhiều gợi ý. Người biết thu nạp kiến thức từ nhiều nguồn khác nhau mới có thể khiến học thức của mình ngày càng sâu rộng hơn, tấm lòng rộng mở hơn, có thể dễ dàng ứng phó với các vấn đề khác nhau. Cha thường thấy một số người hay than vãn rằng lương quá thấp, số phận không may mắn, có tài mà không gặp thời, mà không biết rằng họ đang ở trong một ngôi trường lớn, nơi họ có thể học hỏi được kiến thức, tích lũy được kinh nghiệm. Họ không hiểu rằng khả năng có được thành công trong tương lai hoàn toàn phụ thuộc vào thái độ và hiệu suất học tập của họ ngày hôm nay. Con trai thân yêu, hãy trân trọng thời gian hiện tại, thời gian trong trường đại học, nỗ lực học tập và tích lũy thật nhiều kiến thức. Đó sẽ là nền tảng để con đi tới thành công sau này. Chúc con học tập tiến bộ. Mãi mãi yêu con.